Chào các bạn, ở các video trước thì mình đã chia sẻ với các bạn món lẩu ếch này, các món ếch xào nữa. Hôm nay trong video này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cách mình thường làm ếch chiên giòn nhé. Món này thì ăn cũng bén và bùi ngậy lắm đấy ạ. Về nguyên liệu thì ở đây mình có 1 kg thịt ếch đã được sơ chế sơ qua như là lột da này, chặt bớt bàn chân, sơ chế ruột đi rồi. Khi về thì mình sẽ sơ chế sạch sẽ lại để tiết kiệm thời gian. Thì chỗ mình thường giá ếch nó sẽ dao động khoảng 90 đến 120.000 đồng 1 kg. Bây giờ thì mình sẽ cắt, hoặc là các bạn dùng dao chặt ếch nhé. Thường thì mình sẽ chỉ cắt rời cái phần thân và phần đùi và chia ếch thành 2 miếng. Đối với cái phần thân thì các bạn nhớ là mình lọc bỏ hết các cái phần ruột thừa đi nhé. Tiếp đến thì để làm sạch và khử mùi tanh hôi của thịt ếch thì các bạn bóp thịt ếch cùng với muối hạt và rượu gừng. Nếu không có rượu gừng thì các bạn giã nhỏ gừng, rồi là mình dùng rượu trắng và mình bóp thịt ếch cùng với muối hạt. Hoặc là không có rượu trắng thì chỉ cần bóp muối hạt và gừng thôi nhé. Và sau khi đã bóp muối và rượu rồi thì mình sẽ rửa lại sạch sẽ và để ráo nước. Thịt ếch sau khi mình đã sơ chế xong rồi thì mình sẽ đi đến cái phần là mình ướp thịt ếch. Thì đây là 2 phần sẽ ướp cùng với thịt ếch, phần khô và phần sốt ướt. Cái phần khô này thì gồm có gừng, sả, hành khô, tỏi. Mình dùng một đốt nghệ, 1 quả ớt cay thì mình đã xay nhuyễn nhỏ rồi. Phần này thì nó sẽ tạo hương thơm cho ếch chiên. Còn đây là phần sốt ướp ếch thì chi tiết là mình sẽ chia sẻ trên màn hình nha các bạn. Thì đầu tiên mình sẽ ướp ếch với phần nước sốt này trước đã, rồi mình bóp trộn kỹ, rồi mới cho cái phần hành, sả, gừng xay băm vào ướp để cho thịt ếch và thấm gia vị trong khoảng 15 đến 20 phút ạ. Và trong lúc đợi ướp thịt ếch thì là mình sẽ đi sơ chế các cái nguyên liệu ăn kèm. Thì thường khi mà làm ếch chiên giòn mình sẽ chuẩn bị thêm một ít dưa chuột và lá lốt ăn kèm cho nó đỡ ngán. Và nếu như bạn có thời gian và làm món này để đãi khách thì có thể chiên một ít sả và một ít lá lốt thôi. Để lót dưới đĩa trang trí như thế này thì trông cái món ăn của mình nó sẽ đẹp mắt hơn nhé. Ngoài ra nếu mà các bạn ăn đậm đà thì ếch chiên giòn nó sẽ ngon hơn nữa khi mà chấm cùng với tương ớt. Bạn có thể pha thêm một chút nữa cùng với các nguyên liệu khác như công thức mình để trên màn hình nhé, sẽ ngon hơn và nhất là không bị ngán đâu ạ. Đối với cái nước chấm này thì sau khi pha mình sẽ khuấy trộn đều và các bạn có thể rắc thêm một chút mè rang lên nếu có nhá. Khi làm ếch chiên thì các bạn có thể chiên ếch trực tiếp với dầu ăn sau khi đã ướp đủ thời gian. Chiên trần như vậy thì ếch nó sẽ có cái độ bùi. Thì nếu mà không phủ bột mà ý định chiên trần như vậy thì ngoài chiên thì các bạn cũng có thể nướng bằng nồi chiên không dầu cũng rất tiện lợi nhé. Ngoài ra thì bạn cũng có thể tẩm bột ếch khi chiên để ếch chiên nó có cái độ giòn hơn. Ngoài ra cái lớp bột phủ bọc bên ngoài nó cũng sẽ giúp cho ếch khi chiên không bị rời ra, bởi vì cái thịt ếch khi chiên nấu ấy nó rất dễ bị long ra. Về bột phủ thì đơn giản nhất là các bạn dùng loại bột chiên giòn như thế này. Vì đã ướp rồi nên là các bạn dùng loại bột chiên giòn không mặn nhé. Còn nếu như dùng loại bột mặn thì khi ướp các bạn phải giảm cái lượng mắm muối xuống, không là ếch nó sẽ bị mặn đấy ạ. Hoặc các bạn cũng có thể dùng loại bột chiên giòn tổng hợp này. Thì đây là mình pha trộn từ 5 loại bột khác nhau và hũ này là 500g. Thành phần chi tiết trộn bột thì các bạn tham khảo trên màn hình mình có chia sẻ. Mình sẽ trộn một lần rồi dùng dần, rất tiện và thơm nữa. Và sau khi mà mình đã chuẩn bị hết các cái nguyên liệu rồi thì mình sẽ bắt đầu đi chiên ếch nhé. Thì trước khi chiên mình sẽ gạt bớt cái lớp sả gừng hành bám vào bề mặt miếng thịt ếch đi, để khi chiên ấy nó không bị cháy, gây đắng và đen cái miếng thịt. Bây giờ thì mình sẽ đổ dầu vào để chiên ếch nhé. Về lượng dầu thì các bạn áng chừng nó phải ngập ít nhất là 2/3 cái lượng ếch nhé. Để cho ếch chiên ấy nó được chín đều và ráo dầu. Mình sẽ bật bếp ở lửa lớn vừa để cho dầu nó nóng, và trong lúc đợi dầu nóng thì mình sẽ đi phủ bột. Để lát nữa phủ bột xong thì mình sẽ chiên luôn. Thì mình sẽ đổ bột vào một cái bát, sau đó cho miếng thịt ếch vào, mình nhúng phủ đều lớp bột. Rồi rũ nhẹ cho cái lớp bột thừa nó rơi hết ra ngoài. Với 1 kg thịt ếch thì mình sẽ cần khoảng 200g bột phủ nha các bạn. Và đây khi mà dầu đã nóng ra thì mình sẽ thả thịt ếch vào để chiên. Bởi vì có tẩm bột nên khi mà thả ếch vào ấy thì các bạn đừng vội khuấy đảo hay lật trở gì nhá, để cho cái lớp bột nó định hình đã. Thì nếu không mà là lớp bột nó sẽ bị long ra đấy ạ. Thì mình cứ để yên đã cho nó bám chặt vào thịt ếch. Thì khi mà chín ý, thịt ếch nó sẽ dần nổi lên trên. Lúc này thì mình sẽ lật trở để cho ếch chiên nó được chín đều các mặt. Ếch thì các bạn có thể chiên thành 2 lần cho giòn nhá. Còn nếu không có thời gian thì mình chiên một lần luôn, chiên hẳn đến khi mà ếch vàng ruộm, lớp ngoài cứng là có độ giòn rồi thì mình sẽ vớt ếch ra. Cái thịt ếch chiên giòn thì rất thơm, màu sắc vàng ruộm, giòn và bùi ngậy. Thịt ếch thơm bên trong ngọt ẩm. Khi ăn thì các bạn chấm cùng với tương ớt, ăn kèm lá lốt và dưa chuột thì rất ngon, hương vị phong phú và không bị ngán nữa.
Hy vọng là qua video này thì các bạn sẽ biết thêm cách ướp thịt ếch chiên cũng như là ếch chiên giòn với loại bột hỗn hợp siêu ngon nhé. Nếu như thích video này thì đừng tiếc gì mà hãy nhấn like cho Cúc Béo ạ. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha.